Hello everyone, welcome back to Miss Hương lesson. How do you feel today? Oh, it's good. Now, let's start our lesson today with Write-On 6, Unit 5, Lesson 5B, page 91. Before we start, make sure that you have with you Write-On 6 student's book, Write-On 6 workbook, your notebook, your pen and pencil with you. Now, are you ready? Let's go. So in the previous lesson, we learned how to use the past simple tense and how to form the past symbol of the verbs by adding ed at the end of the verbs, right? Now, let's look at this example. I went to the new theme park last weekend, but I didn't take my camera with me. So in this sentence, we also use the past simple tense, but pay attention to the verb went. So went is also the past simple form of the verb go. And why don't we add ed at the end of the word go instead, guys? Yes, you're correct, because go is an irregular verb. So in English, we do have some irregular verbs that do not follow any rules. And all we need to do is to learn them by heart. Vậy thì trong tiếng Anh sẽ có những động từ bất quy tắc không theo một quy luật nào và chúng ta cần phải học thuộc chúng. Now let's look at this table. Vậy thì chúng ta cùng nhìn vào bảng để xem cách dùng của động từ bất quy tắc các bạn nhé. Ở trong câu khẳng định thì chúng ta sẽ dùng động từ bất quy tắc bình thường. For example, we have he left the class. Okay. Và trong câu phủ định thì chúng ta lưu ý mình sẽ dùng trợ động từ didn't cộng với động từ nguyên mẫu các bạn nhé. For example, he didn't leave. I didn't take my camera. You got it, right? Now let's do exercise number 1. You have to write the past symbol of these verbs. Okay? Let's look at the first one. Send. So as you can see here, the past symbol of send is sent. Rồi, và trong bài này chúng ta cần phải viết dạng quá khứ đơn của những động từ bất quy tắc sau đây. Từ đầu tiên chúng ta có send, quá khứ đơn của nó sẽ là sent. Now let's pause the video and do this exercise. You may need to use the list of irregular verbs in the word list to do this better. Now, have you finished? Let's check your answers. So I'm going to show you the whole list of irregular verbs in this exercise. Let's look at this one. Now, let's listen and repeat after me. The first word, brag, broke. Number 3, drink and drank. Number 4, see, saw. Number 5, do, did. Number 6, think, thoughts. 7, run, ran. 8, can, could. Number 9, bring and brought. Number 10, write and wrote. That's it for this exercise. Good job, everyone. Now let's move on with exercise number 5. You have to complete the sentences and use the verbs from the list in the past symbol. Okay? Vậy trong bài tập số 5 này, các bạn cần phải hoàn thành các câu dưới đây và sử dụng động từ trong danh sách này ở trong dạng quá khứ đơn các bạn nhé. So pay attention. If you can see the word not in the verb, you have to use the negative form. Okay? Nếu chúng ta thấy từ not xuất hiện ở trong từ vựng này thì chúng ta cần phải dùng câu và dùng động từ ở trong dạng phủ định các bạn nhé. So in this exercise, you have to pay attention to two things. The first one, you have to base in the meaning to decide which word you should choose. Next one, you have to write down the correct past simple form of the verbs. Okay? Now let's look at the first example we have. Last December, we went to Ho Chi Minh City for a week. So in this sentence, we use the verb go. Alright, so we cross the go here. Now, it's time for you to pause the video and then do this exercise.
I'm gonna show you the right answers when you come back. Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. Now, number 2, we something for the tickets by credit card. Okay, vậy thì chúng ta hiểu câu này sẽ là chúng tôi trả tiền vé bằng thẻ tín dụng. Okay, so which word did you use here? Yes, okay, we may use the word pay, but there is not here. So we have to write out like this. We didn't pay for the tickets by credit card. Now, number 3, we something the house in plenty of time to get our flight. So the right answer is like this. Okay, chúng tôi rời ngôi nhà từ rất sớm để có thể kịp chuyến bay của mình. Now, number 4, we got in a car and then something to the airport. So the right answer like this. Drove to the airport. Chúng tôi vào ô tô và sau đó lái xe đến airport là sân bay các bạn nhé. Next one, number 5. When we got to Ho Chi Minh City, we rode around on bicycles. Khi chúng tôi đến Hồ Chí Minh thì chúng tôi đã đạp xe lòng vòng bằng xe đạp. Now, number 6. Although it was cold, mặc dù trời rất là lạnh, it didn't feel like winter. Nhưng mà nó cũng không có giống như là mùa đông cho lắm. Next one, number 7. In the evenings, we ate delicious Vietnamese food. Vào những buổi tối thì chúng tôi thường ăn các món ăn Việt Nam rất là ngon. And number 8, we have here. Dad bought a Vietnamese hat. Bố của tôi thì mua một chiếc nón lá Việt Nam. And number 9, we took a lot of photos. Good. Chúng tôi chụp rất là nhiều ảnh và we had a great time. Và chúng tôi đã có một khoảng thời gian rất tuyệt vời. So, these sentences are describing a holiday, right? So you're gonna learn how to write about your holiday in the coming lessons. Now, let's go to exercise number 6. You have to use the phrases in the list to say what you or your friends did or didn't do last weekend. You can use your own ideas, okay? Và trong bài tập số 6 này thì chúng ta sẽ sử dụng những động từ dưới đây để nói rằng bạn hoặc là bạn của bạn đã làm gì hoặc là đã không làm gì vào cuối tuần trước. For example, with the first activity, play football, you may make a sentence like this. I didn't play football. I played basketball. Okay, tôi đã không chơi bóng đá và tôi chơi bóng rổ. Right, so in this exercise, you have to use the past simple tense correctly in both affirmative and negative sentences. Okay? Trong bài tập này chúng ta lưu ý cần sử dụng thì quá khứ đơn trong cả câu khẳng định và câu phủ định các bạn nhé. So pay attention. If you didn't do an activity, for example, play football, you should tell me what you did instead. Okay? Vậy thì trong bài này thì các bạn lưu ý nhé. Nếu chúng ta nói là mình đã không làm một hành động gì đó thì chúng ta nên bổ sung thông tin là mình đã làm gì. Okay? Now, for example, chẳng hạn như trong câu này thì mình thấy I didn't play football, tôi không chơi bóng đá. Nhưng thay vào đó, I played basketball, tôi chơi bóng rổ. Now, let's listen and then repeat all the phrases here. Okay? The first one, study for an exam. Có nghĩa là học để ôn thi. Next one, visit a friend. Okay, cook pasta. Next one, talk to your friend on the phone. Nói chuyện với bạn qua điện thoại. Next one, walk the dog. Dẫn chó đi dạo. Next one, watch online videos. Very good. Listen to a CD. Perfect. Go to a party. Eat pizza. Meet my friends. Buy a video game. Okay, good. And the next one, send emails. Okay, vậy nếu các bạn không đọc kịp thì các bạn có thể dừng video để đọc cùng cô các bạn nhé. Now, it's time for you to pause the video and do the exercise.
You may do it with your partner, or maybe you can just do it alone. Let's go. Now, have you finished? So I'm gonna show you some of my suggestions, okay? Let's go. The first one. I studied for a maths exam. Alright, next one. I didn't visit a friend. Number 3. I didn't cook pasta. I cooked pizza. Number 4. I talked to my friend on the phone. And the next one. I walked the dog. Next one. My friend Tom watched online videos. Okay, so in this sentence, he is talking about his friend. My friend Tom watched online videos. Okay, and the next one. He didn't listen to a CD. Okay, He didn't go to a party. right, and eat pizza. He didn't eat pizza. He ate fish and chips. Okay, so he ate fish and chips instead. Next one. I didn't meet my friends. My friends Susie and Christine didn't buy a video game. Okay, my friends Susie and Christine. So remember that if you are mentioning 2 or more friends, you should use plural nouns here. Okay, my friends. Good, next one. They sent emails. You got it right. So in this exercise, I won't judge if your answers are right or wrong. Okay, as long as you use the correct form of past simple tense. You got it, right? Và trong bài tập này thì cô sẽ chỉ cần các bạn sử dụng đúng cấu trúc của thì quá khứ đơn theo cả dạng khẳng định cũng như là phủ định. So, good job everyone. So that's it for today. To sum up, today we have learned some more irregular verbs in past simple tense. So remember to learn by heart all the words. Okay? So far, we have finished Unit 5, Lesson 5B, Grammar, page 91. For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Do the exercise in your workbook, page 45, and access the atyourhome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot for your attention and see ya in the next video. Goodbye!